Hello. Nhân dịp mình mới cắt tóc ngắn thì mình sẽ tặng mọi người một bài. Bài có tên là Chỉ bằng cái gật đầu. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã xa. Bàn tay chở che em này, cái gật đầu dù chẳng sang giàu nhưng chỉ cần được bên em để sẻ chia, và dù cho ai có nói sẽ là anh giữ chân em lại, vì tìm được nhau phải đâu dễ. Thank you.